tái sinh trở về, ta trực tiếp cho Bạch Nhã Lang tam muội một cái đại quang, chỉ vì kiếp trước tôi đã cho tất cả, nuôi dưỡng ba người lớn lên, không bao giờ nghĩ, sau khi em gái thứ hai Chu Liễu chọn cắt đứt quan hệ với tôi, mà ba em gái Chu Như nhưng lại đi cùng với một anh chàng tâm linh, sau khi kết hôn thậm chí còn dọn sạch mọi thứ trong nhà. Anh trai thứ tư Chu Yên lại là cầm tiền cứu mạng của tôi lên bàn bài, và khi tôi chết, cả ba anh chị em đều không bao giờ đến thăm tôi. Bây giờ tôi đã trở lại, điều đầu tiên là cắt đứt quan hệ với họ. Anh ơi, anh hoàn toàn không biết tôi sẽ ở với Tiểu Khôn ca. Chị gái thứ hai và anh trai thứ tư đều đồng ý. Tại sao bạn không đồng ý? Bạn không thể nhìn thấy tôi hạnh phúc. Công thức quen thuộc, đời này ta sẽ không ngăn cản Chu Như nữa. Tôi không quan tâm đến anh và tên khốn đó. Lựa chọn của riêng bạn, tự chịu trách nhiệm. Đừng một ngày nào đó hối hận, phàn nàn không ai khuyên bạn. Lời này vừa ra, Chu Như tiên sự dịch kinh, lập tức không thể tin được nhìn về phía đại ca của tôi. Khôn sẽ không làm bạn thất vọng, người đàn ông tôi thích không thể sai. Cho dù đây là một con đường sai lầm, thậm chí quỳ xuống, tôi cũng sẽ đi hết. Ha, tôi chỉ cười mà không nói lời nào. Tôi thực sự mong chờ ngày anh bị đánh vào mặt. Anh trai thứ tư lại đề xuất ý tưởng bỏ học đại ca. Bạn đã hứa với chị thứ ba rồi, vậy em không muốn đi học thì sao? Và tôi chỉ lạnh lùng liếc nhìn, bình tĩnh nói, cuộc sống của chính bạn tự quyết định. Thật sao? Đại ca, tại sao hôm nay bạn đột nhiên trở nên tốt như vậy? Cái này cũng khiến Chu Liễu và Chu Như đồng cảm. Họ cảm thấy đại ca trước mắt hình như trở nên khác với trước kia. Từ hôm nay chúng ta chia nhà đi. Sau này các bạn sẽ sống cuộc sống của mình. Mọi người không làm phiền nhau. Nghe nói muốn chia nhà. Ba anh em đều bị sốc. Chu Liễu là người đầu tiên nhảy ra phản đối anh trai. Chúng ta là một nhà, gia đình không nên ở bên nhau sao? Tôi không đồng ý chia tách. Anh trai, ngay cả khi bạn không đồng ý, tôi và Tiểu Khôn ca ở bên nhau cũng không cần phải như vậy. Con đã hứa với bố mẹ, hãy chăm sóc ba chúng ta. Làm thế nào bạn có thể quay lại? Bây giờ sống lại một đời, tôi sẽ không bao giờ là một trong ba người nữa. Từ bỏ cuộc sống và tương lai của mình. Nhà này phải chia, không thương lượng. Đại ca, nếu bạn khăng khăng muốn chia tay, có thể, nhưng phải công bằng. Tôi lấy sổ tiết kiệm ở nhà. Khi cha mẹ đi, họ để lại tổng cộng hơn 9.000 đô la Mỹ. Anh ơi, em nhớ khi bố đi rõ ràng là có 15.000. Còn 6.000 thì sao? Ba người các người đi học không cần tốn tiền sao? Ăn uống không cần tốn tiền sao? Có ai trong số các bạn mắc sai lầm? Tôi không được phép mất tiền cho người khác tôi sao? Hỏi lại 3 câu liên tiếp. Trực tiếp đúng Chu Liễu không nói nên lời. Chu Như và Chu Yên cũng tỏ ra lúng túng. Nhà là nhà công cộng, năm sau lấy lại. Tôi có thể không cần tiền, miễn là quyền sử dụng phòng 1 năm và những gì cha mẹ để lại. Và ba người phải chuyển ra khỏi tài khoản. Nếu đồng ý, vậy 9.000 tệ cho ba người, mà ba người cũng là không có chút nào do dự liền đáp ứng. Trong trường hợp đó, vậy thì đừng làm phiền tôi nữa. Sau này mọi người tự nuôi sống mình, tôi sẽ không quan tâm ai nữa. Anh ơi, anh coi thường người quá rồi phải không? Hình như ba chúng ta đã chia tay, tất cả các người sẽ chết đói. Muốn, đại ca đã sớm không muốn tiếp tục sống với chúng ta. Nghĩ rằng chúng tôi là một lực cản. Vậy thì đi riêng đi. Triệu Liễu vứt bỏ câu nói này. Đầu tiên đi ra ngoài, một gia đình tốt đẹp cứ như vậy bị chia cắt. Đại ca, chắc chắn bạn sẽ hối hận. Chị ơi, chờ em với. Chúng ta đi cùng nhau. Chu Yến thấy hai người rời đi cũng không ở trong phòng nữa. Phòng khách chỉ còn lại một mình Chu Thần. Tiếp theo trở lại trường. Sửa chữa quỹ đạo cuộc sống của tôi. Cả đời này tôi muốn thi đàng hoàng. Sau nửa giờ vào trường đại học lý tưởng, tôi đến trường trung học gần như mờ nhạt trong ký ức. Cô W, xin lỗi. Em muốn quay lại trường học. Tiểu tử, ta đã chờ ngày này từ lâu rồi. Lâu rồi bạn không đi học. Kiến thức trước đây có thể đã quên. Lát nữa tôi sẽ cho bạn một số sách để xem lại đơn giản. Tranh thủ năm sau thi vào đại học tốt. Thấy Ngô, em sẽ không làm thấy thất vọng nữa. Chắc chắn sẽ thi một trường đại học tốt để trả ơn bạn. Sau đó tôi không về thẳng nhà, mà là đến một công trường ở quận Lỵ. Đây là nơi tôi làm việc. Tại sao con trai bạn mới đến? Tôi nhớ anh chưa bao giờ bỏ công. Nhưng bạn cũng không cần phải lo lắng. Có sư phụ che chở cho bạn. Đã tính là xin nghỉ phép cho bạn rồi. Đừng lo lắng về vấn đề khấu trừ tiền lương. Sư phụ, tôi đến đây để nói lời tạm biệt. Con muốn quay lại trường học. Thằng nhóc này cuối cùng cũng hiểu ra rồi. Cậu còn quá trẻ, có khả năng vô hạn. Phải, không nên làm những công việc nặng nhọc như chúng ta. Sư phụ, ngài có đồng ý thả tôi đi không? Nói nhảm, ngươi là đồ đệ của ta. Sư phụ nào không muốn đệ tử có tiền đồ. Bạn sắp học xong rồi. Đi thi phát triển thành phố lớn. Lời nói của sư phụ làm tôi cảm động. Tôi thực sự nghĩ về tương lai của mình. Thật đáng tiếc. Tôi vốn định đưa cô đến nhà ăn để học nấu ăn. Sau này phụ trách thức ăn của chúng tôi. Có vẻ như ý tưởng này đã thất bại rồi. Về học đi. Nghe đến đây tôi hơi bị bệnh. Sư phụ, ngươi nói nhà ăn là có ý gì? Nhà ăn không phải là quản lý Lý đang làm sao? Bạn có thể sắp xếp người vào được không? Anh ơi, quản lý Lý bị khiếu nại rồi. Khi anh ta làm đổ hàng, ăn nát bụng lãnh đạo của Teacher. Hiện tại đang chuẩn bị ký hợp đồng nhà ăn. Nisifer may mắn. Lãnh đạo giao lần này cho Nisifer. Đệ tử có cảm thấy hơi tiếc không? Tôi sẽ nói với anh, công việc nhà ăn dễ dàng hơn kỹ năng. Nếu bây giờ tôi không dẫn dắt đội. Tôi muốn. Từ lão thất đang nói thì bị ta ngắt lời sư phụ. Nhà ăn này tôi có thể ký hợp đồng không? À, nghe nói tôi muốn ký hợp đồng nhà ăn. Mọi người ở đây đều sửng sốt. Tiểu tử ngươi đừng đùa với sư phụ ngươi. Cho dù ký hợp đồng cho bạn, bạn cũng không làm được. Bạn có thể nấu cơm nồi lớn không? Chính là tiểu huynh đệ, đừng có gặm chết sư phụ của ngươi. Tôi biết những người này không tin, ngay lập tức bùng nổ giá của các loại rau xanh và giá thịt bò và thịt cừu. Ngoài giá,
Tôi còn biết chỗ nào để mua đồ ăn giá rẻ. Mặc dù tôi không biết làm món nổi nhưng tôi có thể thuê người làm việc đó. Còn có thể làm rẻ hơn nhà ăn ban đầu. Tôi cảm thấy lãnh đạo cấp trên không chắc sẽ phản đối. Tôi chỉ muốn một cơ hội để chứng minh. Mọi người nghe nói mặt đối mặt đồng ý. Đồ đệ, người nghiêm túc chứ? Vậy tôi sẽ cho bạn cơ hội này. Bữa tối hôm nay giao cho bạn làm. Tôi gọi lãnh đạo đến đây để tự mình nếm thử. Cậu đừng làm tôi xấu hổ. Nghe nói trong lòng tôi dễ mừng. Nếu thật sự có thể nhận được hợp đồng nhà ăn, tôi không cần phải tập trung vào việc kiếm tiền. Bạn có thể dành nhiều thời gian hơn để học. Nếu may mắn, thậm chí có thể kiếm được toàn bộ học phí đại học. Tổng giám đốc Sun, đây chính là đệ tử Chu Thần mà tôi nói với bạn. Tổng giám đốc Tôn nhìn tôi từ trên xuống dưới. Sau đó cười nói, đồ ăn của bạn làm rất ngon. Nhưng tôi muốn hỏi cô một câu hỏi không liên quan. Tôi nghe nói anh còn không có tiền cho bữa ăn hôm nay. Là do sư phụ của bạn mượn. Tôi muốn biết, điều gì khiến anh nghĩ mình sẽ thắng được căn tin này. Kinh doanh luôn nói thật, tôi không có niềm tin. Nhưng tôi vẫn muốn thử. Về phần tiền ký hợp đồng nhà ăn, tôi muốn trả phí theo ngày. Bạn có thể tính phí hợp đồng và phí ăn cùng nhau. Bên này công trường chỉ cần thanh toán tiền ăn của ngày hôm trước. Nếu một ngày nào đó bạn cảm thấy món ăn của tôi bạn có thể chấm dứt hợp tác bất cứ lúc nào. Tôi sẵn sàng tự bỏ tiền túi trả tiền ăn trong ngày. Tôi chỉ đứng đó thẳng tắp, không tâng bốc, chỉ có sự chân thành trên khuôn mặt. Vậy nếu bữa ăn hôm nay tôi không hài lòng, bạn đã làm việc vô ích, mất ít nhất vài trăm tệ. Bạn có sẵn lòng không? Không cam lòng, nhưng tôi đã nghe một câu nói, hãy cố gắng, phần còn lại giao cho thiên ý. Nếu mọi việc không như mong muốn, ngày hôm trước nhất định có kế hoạch khác. Nhìn tôi với đôi mắt rất chắc chắn. Tổng giám đốc Tôn lúc này nói ký hợp đồng cho bạn là được. Nhưng vì bạn không thể trả phí hợp đồng một lần, bạn cần phải trả thêm 500 nhân dân tệ phí hợp đồng. Chứ? Văn Ngôn, tôi cười vui vẻ. Không sao, chỉ là trả thêm 500 tệ thôi. Đã rất cảm ơn Tổng Giám đốc Tôn rồi. Cường tráng Tôn Tổng cũng rời đi rồi. Tôi cúi đầu thật sâu trước bóng lưng của Tổng Giám đốc Tôn. Cảm ơn Tổng Giám đốc Tôn. Đồng thời cũng cảm ơn sư phụ. Không có anh, tôi không thể chiếm được nhà ăn. Tiểu Trần, cậu không cần cảm ơn tôi. Sư phụ, tôi không giúp gì cả. Nhưng nhà ăn sẽ làm bạn mất nhiều thời gian. Còn đi học thì sao? Phòng ăn tôi giao cho chị Quyên làm. Cô ấy hứa sẽ đến giúp tôi chứ. Và tôi phụ trách đồ ăn. Sẽ không trì hoãn lớp học. Vậy thì tốt rồi. Chị Quyên, 40 đồng này là tiền lương hôm nay. Sau này mỗi ngày kết thúc. Hy vọng chị Quyên, chị đừng ghét bỏ. Sau này em phải đi học. Không giúp được gì đâu. Rất nhiều việc phải làm phiền bạn. Được rồi, cảm ơn em trai hiếu thần. Sáng hôm sau, Chu Như chặn anh trai tôi ở cửa. Con thực sự đã trở lại trường học. Tôi tưởng chị hai đang đùa. Không ngờ lại là thật. Có chuyện gì không? Nếu không sao, xin vui lòng tránh ra. Anh ơi, anh hung dữ cái gì vậy? Sao con lại quay lại trường? Không phải không thích học sao? Nhà chúng ta có chị gái thứ hai đi học là đủ rồi. Tại sao bạn không lấy tiền ra và tập trung vào việc học? Hú, tôi không thích học là vì không thích sao? Tôi chỉ muốn có cơ hội đi học, để lại cho anh chị em. Anh trai, cô cũng biết là tôi đang ở với Tiểu Khôn ca. Người ta cô gái đi đến nhà người đàn ông. Bên này nhà mẹ đẻ đều là phải làm của hồi môn. Tôi đã nghĩ về điều này từ lâu rồi. Bạn có thể lấy cho tôi 20.000. Giống như chúng tôi đã chia hóa đơn hôn nhân. Tôi không có nghĩa vụ phải quan tâm đến bất kỳ ai trong số các bạn không có một xu. Nếu bạn cảm thấy không thể ngẩng đầu lên, bạn cũng có thể chọn không lấy chồng. Không ai ép cậu. Rồi tôi ra khỏi nhà. Sâu Chen, bạn cố ý làm vậy. Cô chỉ muốn xem tôi có hạnh phúc không? Đúng không? Sao anh máu lạnh thế? Trước đây bạn không như vậy. Ngươi thay đổi rồi. Ngươi không phải là người đại ca tốt trong lòng ta. Em làm anh thất vọng quá. Nghe đến đây tôi dừng bước. Thu nhập ai cũng có quyền nói tôi. Chỉ có 3 người các ngươi không có. Tôi không có lỗi với ai cả. Chỉ là không xin lỗi các bạn. Em không ngại chạy đến xin cô dâu với anh. Vậy người khác cưới vợ phải tặng giá cô dâu. Bạn đã cho tôi thấy một điểm chưa? Nói xong tôi không dừng lại nữa. Trực tiếp rời đi. Mẹ nói sau này con sẽ lấy chồng. Đưa tôi chiếc nhẫn vàng của anh ấy. Tôi sẽ lấy lại chiếc nhẫn vàng ngay bây giờ. Sau này sẽ là gia đình của tôi và Tiểu Khôn ca. Chẳng bao lâu nữa lớp học buổi sáng sẽ kết thúc. Trong văn phòng, giáo viên W có hỏi về một ngày học. Cảm thấy thế nào? Bạn có lấy lại được trạng thái lúc đi học không? Tôi đang cố thích nghi, bởi vì có quá nhiều điểm kiến thức để và một số nơi đã thay đổi. Nhưng tôi không nghĩ sẽ lâu đâu. Thấy vậy, anh ta vỗ vai tôi. Cậu mới quay lại. Ngày đầu tiên không vào trạng thái là bình thường. Vì Tiểu Trần, đây là đồng phục học sinh phù hợp với kích thước của bạn. Ngày mai mặc đồng phục đến trường đi. Giáo viên W, đồng phục này bao nhiêu tiền? Tôi cho bạn tiền gì không có tiền. Bộ đồng phục này xa xỉ quá lớn, người khác không mặc được, vừa vặn với bạn, ném ở đó cũng là lãng phí. Bạn đừng ghét bỏ là được. Tôi biết, thầy Ngô chắc là để không làm tổn thương lòng tự trọng của tôi. Tạo ra một lý do như vậy. Cảm ơn thầy Ngô. Sau giờ học tôi lập tức đến nhà ăn công trường. Tôi thấy chị Quyên đang bận. Sư phụ cũng ở bên cạnh giúp đỡ. Sư phụ, tôi đến là bạn được. Đi ăn cơm trước đi. Ha ha. Đúng lúc con trai bạn đến rồi. Tôi nghỉ một lát, 2 tiếng rưỡi nữa. Các công nhân ăn hết rồi về nghỉ ngơi. Tôi cũng bước ra từ văn phòng kế toán, nhìn tiền trong tay. Trong lòng không nói ra niềm vui, không bao gồm chi phí vận hành một ngày. Tôi còn 300 đô. Bằng cách này, bạn có thể kiếm được gần 10.000 đô la một tháng. Sau khi trở về nhà ăn, tôi đưa tiền lương hôm nay cho chị Quyên. Chị Quyên, một mình chị không thể bận rộn để sư phụ làm theo. Bạn có thể tìm một người có đạo đức giúp một tay với bạn. Tôi có thể trả cùng một mức lương, không vấn đề gì. Tôi có một người họ hàng đang tìm việc làm. Đến chiều, tôi đến trước cửa nhà, thì ra cửa nhà đã mở. Đây có phải là trộm không? Tiểu Trần, Chu Như sáng nay đã về rồi. Sau đó ôm một cái vali đi, xem ra sau này phải đổi ổ khóa. Trong khi đó, như dưới ánh đèn, nhìn vào chiếc nhẫn vàng trên ngón tay, chiếc nhẫn vàng này có thể bán được mấy ngàn tệ. Bây giờ là của tôi, vợ. Bạn đã nói với anh trai về chuyện của hồi môn chưa? Dưới 20.000 thì không được làm. Số tiền này là để hai chúng ta sống chung. Của cả hai chúng ta.
Hắn nói không có tiền của hồi môn. Tôi muốn cưới thì cưới, không kết hôn. Chúng ta đã chia tay rồi, không có nghĩa vụ phải chăm sóc tôi nữa. Phải không? Anh ấy thực sự nói vậy. Kiều Như gật đầu không nói gì. Nhìn thấy vậy, Triệu Khôn càng tức giận hơn. Anh trai bạn quá không phải là đồ vật không lấy chồng. Cho dù bố mẹ cậu không còn nữa, nhưng anh ấy là đại ca, đại huynh như cha, đạo lý hắn không biết sao. Và anh không thì đồng ý. Đâu cậu bị con lừa đá à? Triệu Khôn, ngươi dám nói cho ta biết ai bị lừa đá? Nói lại đi. Triệu Như Bản đã rất buồn, thấy Triệu Khôn dám tự nhủ, không khỏi nhớ tới những lời Chu Thần nói trong ngày. Bạn tên Triệu, bạn bảo tôi đi xin chồng với nhà mẹ tôi. Con giá cô dâu mà gia đình bạn tặng những cô gái khác kết hôn, người đàn ông đều tặng tôi còn không đi học nữa, chỉ để được ở bên em. Em cứ nói yêu anh. Vậy anh cho tôi giá cô dâu của tôi đi. Chu Như càng nói càng ủy khuất, nước mắt rơi đi. Cô biết anh trai tôi nói gì về tôi không? Hắn nói tôi không đáng bao nhiêu. Tôi thật sự không xứng đáng với giá cô dâu của nhà bạn sao? Triệu Khôn tự biết là sai. Nhà họ thực sự muốn cưới Chu Như về nhà mà không tốn tiền. Vợ ơi, xin lỗi, là tôi vừa có thái độ không tốt. Bạn yên tâm, giá cô dâu chắc chắn sẽ có. Nhưng bạn cũng biết tình hình của gia đình chúng tôi. Bố mẹ thực sự muốn mua cho chúng tôi một ngôi nhà lớn. Nếu cho bạn giá cô dâu, căn nhà lớn này không mua được nữa. Hơn nữa, chúng ta có quá nhiều tiền sau khi kết hôn. Tôi cũng nghĩ cho gia đình nhỏ của chúng ta. Dưới một lời ngọt ngào của Triệu Côn, Chu Như ngừng khóc. Cậu thật sự nghĩ vậy? Gia đình anh sẽ cưới em. Tất nhiên, bạn là người phụ nữ của Triệu Khôn của tôi. Làm sao tôi có thể ủy khuất bạn? Nhưng anh trai tôi không cho tôi tiền của hồi môn. Tôi có thể làm gì? Và anh ta thực sự không có tiền. Anh trai cô có tiền đi học. Tôi không tin là anh ta không thể kiếm được tiền. Tôi nghĩ bố mẹ bạn có thể đã để lại tiền của hồi môn cho bạn từ lâu rồi. Chỉ là chuyện này cậu không biết thôi. Kiều Như ân ngôn cũng cảm thấy có lý. Vậy tôi phải làm gì? Đơn giản, cứ bám lấy anh ta, cho đến khi anh ta ở vị trí đó. Vậy ngày mai chúng ta đi sớm một chút, về nhà tìm anh trai tôi. Thật sự không được, tôi sẽ bắt đầu hàng xóm để ông bà nói giúp tôi. Anh ơi, anh không cố ý trốn tránh tôi đâu. Cho nên mới về muộn thế này. Sao em gái thứ ba của sói hoang trắng này không bao giờ kết thúc? Vẫn còn mặt mũi. Chu Như, anh làm gì ở đây? Anh ơi, em đưa Tiểu Khôn ca đến. Thái độ của cậu thế nào? Tôi biết anh không thích Tiểu Khôn ca, nhưng rất nhiều hàng xóm đang xem. Bạn phải cho Tiểu Khôn ca một chút mặt mũi. Tôi không cần anh đưa anh ta đến thăm tôi. Tôi cũng đã nói với anh rồi. Sau khi chia tay từng người một. Còn về việc bạn thích ở bên ai, tôi càng không quan tâm. Nếu anh nói vậy thì tôi cũng không giấu gì cả. Hôm nay tôi đến đây để lấy tiền của hồi môn mà bố mẹ để lại về chất lượng cuộc sống của chúng tôi. Vì vậy, tôi hy vọng bạn có thể cho tôi tiền của hồi môn. Tôi có nhận anh là đại ca. Chu Như, hôm qua tôi đã nói với bạn rất rõ ràng. Sau khi bố mẹ đi chỉ để lại hơn 10.000 kia. Nếu không phải tôi làm việc bên ngoài cho ba con sói mắt trắng, hơn 10.000 đã tiêu hết từ lâu rồi. Vậy làm sao bạn có tiền đi học? Bạn nói dối ít đi. Tôi nghĩ Tiểu Khôn ca nói đúng. Bạn là tiền của hồi môn mà bố mẹ bạn để lại cho tôi. Bạn chỉ muốn đưa vải cho chúng tôi thôi. Nghe đây, tôi lại nhớ lại kiếp trước mệt chết ở công trường. Cảnh mệt mỏi, tôi đỏ mắt giận dữ nói, cút đi, cút ngay. Chu Như nhìn thấy cảnh tượng này cũng là bị giật mình. Sau tất cả, hắn chưa bao giờ thấy tôi nhìn hắn như vậy. Vợ đừng sợ, có tôi ở đây. Cho dù anh ấy là anh trai cô, ta cũng không cho phép hắn bắt nạt người. Chu Như im lặng đứng bên cạnh Triệu Khôn, lúc này có chút mất mát. Đại ca, tôi thấy bạn là anh trai của Tiểu Linh. Tôi mới gọi anh như vậy. Tôi biết anh không thích tôi, nhưng tôi muốn nói với anh, tôi sẽ để Tiểu Linh trở thành người phụ nữ hạnh phúc nhất thế giới. Bắt nạt vợ tôi không quan tâm anh là ai. Đừng làm phiền tôi nữa, như tôi hy vọng bạn nhớ câu nói này. Bạn yên tâm, tôi chết cũng sẽ không làm phiền bạn. Từ nay về sau, tôi không có xung quanh người anh trai độc ác này của bạn. Hàng xóm thấy hai anh em cãi nhau khó chịu như vậy, đều đến để khuyên Tiểu Trần. Anh chị em đừng làm ầm ĩ như vậy. Mặc dù cô bé Si đứa trẻ này chưa trưởng thành, nhưng anh là đại ca, phải không? Đúng vậy, Tiểu Trần coi như chia ra rồi, nhưng không phải cũng là anh chị em sao? Không có người khác khổ. Đừng khuyên người khác tốt. Kết trước khi tôi nằm trên giường bệnh, hấp hối. Các người đau rồi. Nghĩ đến đây, tôi lập tức hét vào mặt các bà. Tôi khuyên bạn nên cố gắng tránh ra ngoài trong thời tiết mưa, cẩn thận bị sét đánh. Sáng hôm sau, tôi cầm một túi rau lớn đến nhà ăn công trường. Sư phụ, 2 ngày này tôi phải thi mô ti rồi, cho nên 2 ngày này còn muốn mời bạn giúp nhà ăn nhiều hơn. Cho tôi xong việc này một thời gian sớm sẽ hiếu thảo với bạn. Đứa trẻ ngốc chờ bạn yên tâm đi. Hiện tại vẫn phải học tập chăm chỉ, như vậy tương lai mới có tiền đồ. Bên này nhà ăn cỏ cứ yên tâm đi. 2 ngày rưỡi sau, kỳ thi màu đi kết thúc. Thứ hạng của tôi được xếp hạng là 249. Thành tích như vậy, trở lại trường học có ích gì? Em gái thứ hai Chu Lừ kiêu ngạo đến trước mặt tôi nói đại ca, nếu không bạn vẫn lấy tiền đi học ra, cho tôi một mình, dù sao thì tôi cũng nằm trong top 10. Chuyện của tôi không cần anh lo, chúng ta đã chia tay rồi. Tôi không có nghĩa vụ phải đưa tiền cho anh nữa. Nghĩ đến đây, ta lại mặt đen nói, còn gần 1 năm nữa. 1 năm sau, tôi sẽ cho cô xem ai là số 1 trong kỳ thi tuyển sinh đại học của thành phố Giang. Lời này vừa ra, khiến Chu Liệu cười ha hả. Kéo xuống đi, Chu Thần. Bạn là một phần quá nghiêm trọng. Ngôn ngữ và tiếng Anh có thể tốt hơn. Lời của giáo viên Ngô làm tôi muốn tìm một chỗ để vào. Nhưng không sao, cô mới về chưa được 1 tuần, có thể thi thành như thế này. Thực ra đã vượt quá mong đợi của tôi rồi. Miễn là bạn cải thiện điểm số của các môn học khác, tiếng Anh sẽ là bạn. Vứt bỏ sức mạnh của người khác, tôi không ngạc nhiên. Bởi vì tiền là đi học đêm, bổ sung nhiều nhất là tiếng Anh. Tôi đã chuẩn bị một số tài liệu học tập cho bạn. Sau giờ học đến văn phòng lấy đi. Cảm ơn cô giáo Ngô. Tôi vừa về đến nhà sau giờ học, lại thấy Chu Nhỏ ở đó.
Cô làm gì ở đây? Những lời hôm qua tôi đã nói rất rõ ràng rồi. Tôi không đến đây để tìm anh. Đừng tự cho mình là đúng. Tôi ở đây để gặp các cô gái lớn. Không liên quan gì đến anh. Xong chưa? Bạn không thấy chiếc váy mới của tôi sao? Tiểu Khôn ca đặc biệt mua cho tôi nhãn hiệu lớn. Lansing đâu? Quần áo này mấy trăm tệ đây. Tiểu Khôn ca thậm chí còn không chớp mắt. Còn gì nữa không? Nếu không sao thì cứ đi đi. Anh ơi, điều em muốn nói là người đàn ông tôi chọn có thể chiều chuộng tôi lên trời. Tôi nghĩ anh nợ chúng tôi một lời xin lỗi. Nếu bây giờ bạn xin lỗi tôi và Tiểu Khôn ca và trả lại tiền của hồi môn cho chúng tôi và Tiểu Khôn ca, tôi sẵn sàng cho bạn một cơ hội để tha thứ cho bạn. Sau này Tiểu Khôn ca kiếm được rất nhiều tiền, mua cho bạn quần áo của Lansing để hãy để bạn trải nghiệm chất lượng cuộc sống của người giao thành phố. Tôi từng nghĩ anh đáng yêu. Bây giờ có vẻ như tôi nông cạn, giống như bạn không chỉ yêu và ngu ngốc, chỉ là một bộ quần áo rách là đại diện cho tình yêu. Từ khi nào tình yêu lại rẻ như vậy? Chu Như bị tôi nói cũng là tức giận không đến một chỗ. Tôi ghét anh. Em sẽ không bao giờ muốn anh tha thứ cho em. Tốt nhất đừng ép tôi xóa bạn khi bạn hạnh phúc nhất. Biến khỏi mắt tôi đi. Đừng làm phiền tôi nữa. Nói xong tôi quay đầu về nhà. Bạn coi thường Tiểu Khôn ca. Cô sẽ hối hận. Tôi sẽ sống rất hạnh phúc. Tôi muốn cô biết cô tự cho mình là đúng. Cậu mới là trò đùa lớn nhất. Khoe khoang thất bại, Chu Như trở về nhà Triệu. Không thể không chút giận lên người Triệu Khôn. Vợ ơi, đừng giận nữa. Đại ca này không nỡ cũng được. Nhà chúng ta rời xa hắn cũng không phải là không sống nổi. Tại sao lại muốn đến chỗ anh ta tìm không vui? Tôi chỉ muốn anh ấy xen thôi. Tôi không chọn nhầm đàn ông. Người sai là hắn. Nhưng tại sao anh ấy lại đối xử với tôi như vậy? Tiểu Khôn ca, cô phải chứng minh cho anh ta xem. Mắt tôi mạnh hơn hắn. Tiểu Khôn ca, mau kiếm tiền đi. Tôi muốn thấy anh ấy hối hận. Bạn yên tâm đi vợ. Tôi nhất định sẽ không làm bạn thất vọng. Tôi sẽ tìm cách kiếm được nhiều tiền để mua cho bạn một thương hiệu nổi tiếng. Tổ chức cho bạn một đám cưới lớn. Sau này sống trong một ngôi nhà lớn. Một thùng bánh lớn trượt xuống. Chu Lâm vui vẻ hơn nhiều. Không còn sớm nữa. Ngủ thôi. Triệu Khôn trợn mắt. Cười lên không được. Bố mẹ ở bên cạnh. Không sao đâu, tôi sẽ cọ sát. Này, ngay lúc này. Chỉ thấy mặt Chu Như tối sầm lại. Em yêu, em bị sao vậy? Tôi đột nhiên muốn nôn. Ha ha anh trai, tôi có thai, cậu sẽ làm chú. Vậy hả? Cô không vui khi biết tin tôi có thai sao? Cậu sẽ là chú của con trai tôi. Là một người chú, bạn có nên nói điều gì đó không? Tôi xem chú của nhà người khác, chuẩn bị phong bì màu đỏ cho cháu trai tương lai. Tôi là em gái của anh, bạn cũng nên chuẩn bị một phong bì màu đỏ đi. Cũng như chúng ta không có quan hệ huyết thống, tôi không phải là anh trai của bạn. Một phong bì màu đỏ, bạn không muốn với tôi. Đại ca Chu Như có thai, cậu không nên làm thế với anh ta. Vậy tôi nên làm gì với anh ta? Là đưa anh ta lên hay là cho anh ta một cái? Chu Thần, người bót âm dương quái khí. Ngươi không có tư cách nói ta. Chu Như, tôi đã nói hơn một lần rồi, đừng làm phiền tôi nhiều lần coi như không nghe thấy. Thường xuyên xuất hiện trước mặt tôi. Chu Như tức giận run rẩy, nửa ngày không nói nên lời. Đại ca, anh quá đáng rồi. Cho dù chị ba có sai, bạn cũng không cần phải có thái độ như vậy. Bố mẹ còn sống, hơn nữa sẽ không cho phép bạn bắt nạt chị ba. Bạn đang đẩy chúng tôi ra xa, hoàn toàn xa bạn. Làm sao bạn biết cha mẹ sẽ không đồng ý? Tôi khiển trách Chu Như. Con trai không phải lỗi của cha. Không phải các người nhận ta là đại ca anh sao? Anh trai như cha, ta đây coi như là dạy hắn đạo lý. Tôi không chỉ có thể dạy anh ta, vẫn có thể dạy cho bạn. Chu Như văn ngôn lập tức nổ lông sao? Ngươi còn muốn đánh ta sao? Bạo lực không phải là giải pháp. Tạm thời gạt chuyện này sang một bên. Nhưng đại ca, anh ký hợp đồng kinh doanh nhà ăn. Nên cho chúng tôi một lời giải thích. Tôi ký hợp đồng nhà ăn công trường. Tại sao phải nói với bạn? Bạn lấy tiền của hồi môn của tôi và chị gái thứ hai kiếm đi làm tiền. Tại sao bạn không nhận được sự đồng ý của chúng tôi? Ngươi cũng nghĩ vậy sao? Cảm nhận ánh mắt sắc bén của tôi, ánh mắt Chu Liễu bắt đầu né tránh. Ít nhất bạn cần phải cho chúng tôi biết. Ai nói với các ngươi? Bố mẹ chuẩn bị tiền của hồi môn cho hai bạn sẽ rồi. Không muốn nói. Tôi đã biển thủ tiền bố mẹ lấy vợ cho Chu Yến. Tiền để sinh con. Cho các bạn tiền dưỡng lão, cho con cái các ngươi tiền cưới vợ cưới người đi. Sona là một người thông minh, nay lập tức nhận ra sự mỉa mai trong lời nói của tôi. Mà Chu Như ngược lại ngây ngốc nói, nhị tỷ, cô nghe thấy chứ? Hắn tự thú nhận, hắn dùng rồi tiền bố mẹ để lại cho ba chị em chúng ta. Chu Như, tôi nghĩ anh nên đi tìm cha mẹ ruột của mình. Có lẽ họ là người giàu, họ chắc chắn sẽ cho bạn tiền của hồi môn. Cô nghĩ tôi không muốn bố mẹ mình giàu có sao? Buổi sáng, bạn đừng thay đổi chủ đề. Bạn đưa tiền của hồi môn của tôi. Nếu cho không tôi sẽ quấy rầy bạn. Tôi nói lại đi. Tôi ký hợp đồng nhà ăn không liên quan gì đến các bạn. Tôi không có nghĩa vụ phải báo cáo với bạn. Sau khi bố mẹ đi chỉ để lại hơn 10.000. Số tiền tôi tiêu là số tiền tôi tự làm việc kiếm được. Tất cả đều bị các bạn chia. Các ngươi không có tư cách hỏi ta sau khi vứt bỏ ba câu này. Tôi đã bỏ đi. Bạn quay lại. Bạn nói chỉ có hơn 10.000. Vậy tiền ký hợp đồng nhà ăn công trường lấy từ đâu? Sao anh không nói? Nhìn tôi cũng không quay đầu lại. Chu Như đành phải nói với Chu Liễu. Chị hai, chuyện này không thể quên được. Đừng tin lời anh ta. Chị ba đó. Nếu không tiền của hồi môn bạn từ bỏ đi. Chị ơi, chị đang nói gì vậy? Đó là do bố mẹ để lại cho chúng ta. Sao có thể nói từ bỏ thì từ bỏ? Không phải là dễ hơn hắn rồi sao? Con đã lấy chiếc nhẫn vàng mẹ để lại. Đừng quấy rối nữa. Chị ơi, chiếc nhẫn này, hắn chính là mẹ đã hứa cho ta. Đừng hiểu lầm. Chu Như lập tức tim đập thình thịch. Chị ơi, điều này có nghĩa là gì? Không phải là muốn cướp cho ta cái này nhẫn vàng. Cái này rất có giá trị. Nhẫn vàng chị ba, tôi không cướp với chị. Coi như tiền của hồi môn của bạn. Chuyện này kết thúc ở đây. Tôi về ký túc xá rồi. Cô cũng về đi. Chị ơi, chị thật không quan tâm đến tiền của hồi môn. Nhưng tôi không giống anh. Tôi có con trai, vài tháng nữa sẽ ra đời. Tôi phải lo cho gia đình này. Vậy tôi sẽ tự đi tìm cách thoát ra. Và phía bên kia, Tiểu Trần không tốt rồi. Sư phụ của bạn bị ống thép đập trúng ở công trường. Bạn đi xem đi.
Nghe vậy tôi như bị sét đánh, nhanh chóng đến công trường. Sư phụ sao rồi? Tại sao bạn lại bất cẩn như vậy? Nhìn sư phụ dán thạch cao trước mắt, trong lòng tôi cảm thấy khó chịu, đồng thời lại nghi ngờ. Tôi còn nhớ kiếp trước, sư phụ cũng chỉ là một số vết chảy. Chẳng lẽ là ta tái sinh ra hiệu ứng bướm sao? Cậu đừng lo lắng quá. Bác sĩ nói nghỉ ngơi một thời gian là được rồi. Không có gì to tát, nhiệm vụ trước mắt, đặt toàn bộ sức lực vào việc học. Đừng nghĩ cho tôi nữa. Tôi cảm thấy rõ ràng đây là sư phụ để không làm tôi lo lắng. Cô ấy nói, nhân tiện, gần đây ở trường thế nào? Bạn có biết sau này đi học ở đâu không? Ha ha, nếu bạn trở thành sinh viên đại học, sư phụ, sau này tôi ra ngoài cũng có thể diện. Tôi có mục tiêu rồi. Em sẽ vào trường khoa học tốt nhất nước ta. Nó cũng là chuyên ngành phổ biến và hứa hẹn nhất trong tương lai. Tôi dùng ký ức kiếp trước, nói với sư phụ về tương lai tươi đẹp. Bạn biết không, sau này sẽ là thời đại thông tin, ngành công nghiệp máy tính phát triển cao, đặc biệt là với sự bao phủ liên tục của mạng. Nó sẽ thay đổi hoàn toàn cuộc sống của mọi người. Lúc đó chúng tôi có thể mua sắm mà không cần rời khỏi nhà. Mua mọi thứ chúng ta cần trong cuộc sống. Lấy vợ cũ Vân Ngôn, tôi chỉ nghĩ đó là cuộc sống trên thiên đường. Sốc nói, sau này đất nước chúng ta thật sự sẽ phát triển như vậy sao? Không ra ngoài là có thể mua đồ. Hỏi đi, lúc đó chúng tôi có thể ra ngoài mà không cần mang theo tiền. Chỉ cần mang theo điện thoại di động là được. Tiểu Trần hứa với sư phụ một việc, bất kể sau này thế nào, bạn phải sống cho chính mình. Cố gắng thực hiện lý tưởng của mình, đừng bị ràng buộc bởi bất cứ ai. Tôi biết, sư phụ, đây là đau lòng, tôi đã trả giá cho nên mới nói với tôi những lời này. Sư phụ, tôi sẽ làm được, vậy con mau quay lại học đi. Và phía bên kia, tìm được công trường của đại ca cậu không dễ đâu. Theo dõi anh trai của bạn, vì anh ấy đã ký hợp đồng với nhà ăn công trường. Mỗi ngày tan học chắc chắn sẽ đi xem một chút. Chúng ta theo sau không được sao? Tìm Đường lập tức mắt sáng lên, ý hay đấy. Tiểu Khôn ca, anh thật thông minh. Ha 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 ha. Đừng xem người đàn ông của bạn là ai. Tất cả đều là chuyện nhỏ. Nhưng sớm biết chị gái thứ hai của bạn không biết chuyện này. Tôi sẽ không để bạn gọi cho cô ấy nữa. Lãng phí tiền điện thoại của tôi. Hóa đơn điện thoại của Tiểu Khôn ca có bao nhiêu tiền? Chúng tôi tìm thấy công trường của đại ca. Đến công trường của anh ấy, buộc anh ấy đưa tiền của hồi môn cho tôi. Cho dù đổi điện thoại mới cho bạn cũng nhẹ nhàng. Song song, anh nói đúng. Nếu thật sự có thể đi ra, chúng ta sẽ đem tiền đi mua điện thoại di động. Bạn ơi, bạn đang thiếu một chiếc điện thoại di động. Nghe nói muốn mua điện thoại cho mình. Chu Như lập tức ánh mắt trở nên dịu dàng như nước. Anh Khôn nhỏ, anh thật tốt bụng. Nghĩ cho tôi. Chị gái thứ hai của tôi đã muốn một cái từ lâu rồi. Yên tâm đợi tiền đến tay. Chồng lập tức mua cho bạn. Mê mơn, vậy tôi đi theo chuyện đại ca. Bạn dễ bị lộ, nếu để đại ca của bạn nhìn thấy, có thể đoán được ý định của chúng tôi. Trương Khôn nói, anh đã bế Chu Linh lên, đi về phía giường. Ôi không, nó sẽ làm tổn thương em bé. Tôi nhẹ nhàng, đừng lo lắng. Ngoài ra, bố đi xem chuyện gì đã xảy ra với con trai mình. Tiểu Khôn ca, anh tốt xấu à? Tôi thích nó. Đại ca, tôi đã tìm ra rồi. Tiền của hồi môn không cần nữa. Bố mẹ tôi không để lại nhiều tiền. Trước đây là tôi không đúng, chơi với đại ca. Tôi xin lỗi đại ca, đây là bài hát nào vậy? Có phải là mặt trời mọc ở phía tây không? Tôi đang thắc mắc cái này, lại thấy Chu Như vẽ phong cách thay đổi. Nghe nói đại ca, anh đã ký hợp đồng nhà ăn công trường. Tôi và Tiểu Khôn ca đồng ý, bạn như vậy sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc học tập. Để giúp anh trai giảm bớt gánh nặng, đại ca có thể đặt nhà ăn công trường, giao cho Tiểu Khôn ca làm. Sau này cậu tập trung vào việc học. Phải, anh trai, hai tập đầu là chúng tôi không đúng. Bạn yên tâm, chỉ cần bạn giao nhà ăn cho tôi làm, tôi có thể lấy một phần số tiền kiếm được làm học phí cho bạn. Bạn không cần lo lắng về việc đi học không có tiền. Tôi và Tiểu Như giải quyết lo lắng cho bạn. Bạn thấy thế nào? Chào anh. Đây là phiên bản 1, không từ trước đến nay. Đã cập nhật lên phiên bản 2 không? Làm nửa ngày mọi thứ đều là để trải thảm. Nghĩ đến đây tôi nghiêm túc nói ha ha. Kế hoạch này của bạn, ngay cả khán giả trước màn hình cũng nghe thấy rồi. Đại ca thì anh là sao? Cô biết tôi đã ngu ngốc từ khi còn nhỏ. Không biết tính toán. Tiểu Khôn ca và tôi thật sự nghĩ cho bạn. Chúng ta đều là gia đình. Tôi là em gái, tôi muốn chia sẻ một chút áp lực cho bạn. Cũng như tôi muốn anh trở thành một người bình thường. Đừng làm kẻ ngốc nữa, được không? Dù sao cũng lớn lên trong nhà chúng tôi. Làm thế nào nó có thể trông như thế này? Anh ơi ký anh là sao? Không hiểu, cũng đúng. Với ý của anh, tôi muốn giải thích rõ ràng cho bạn, thực sự có chút khó khăn. Vậy tôi nói thẳng một chút, công việc kinh doanh nhà ăn công trường các bạn đừng mơ nữa. Nói xong tôi liền không quay đầu lại vào khuôn viên trường. Chào buổi sáng. Tôi nghe thấy rồi. Cô nói tôi ngốc phải không? À, vâng. Nhà chúng tôi chỉ có bạn thông minh thôi. Vốn là vì lợi ích của anh chị em. Tôi không muốn làm anh mất mặt, nhưng anh ép tôi làm thế. Đừng trách tôi làm cô mất mặt. Lão miệng, xem ra anh trai ngươi ăn cứng không ăn mềm. Vậy thì hãy cho anh ta biết. Chúng tôi không dễ bắt nạt. Đi buổi chiều đến công trường. Hôm nay là thứ bảy, vừa vặn cũng đến trường. Cậu làm gì ở đây vậy? Cái kia tôi là đến cái kia chị hai. Tiểu Khôn ca và tôi vừa đi ngang qua, không ngờ lại gặp anh. Vừa vặn chị hai, tôi sẽ giới thiệu cho chị một chút. Hắn chính là Tiểu Khôn ca, tôi đã nói với anh rồi, hoàng tử quyến rũ. Cũng là người đàn ông yêu tôi nhất trên thế giới này. Chào chị, tôi là Triệu Khôn, thực tập sinh cá nhân trong 2 năm rưỡi. Nhìn mái tóc đáng chú ý của Triệu Khôn và chiếc quần lót hoa mang tính biểu tượng này, Chu Liễu cuối cùng cũng hiểu Chu Thần. Tại sao lại không đồng ý với việc họ ở bên nhau? Chị ba đó, tôi còn rất nhiều bài tập chưa làm xong. Vậy về trước rồi nói sau. Chu Liễu đi rất dứt khoát, không bao giờ dừng lại quá nhiều. Chị ơi, chị vội gì vậy? Tôi cảm thấy như chị gái của bạn có vấn đề với tôi. Tiểu Khôn ca, người nghĩ nhiều quá rồi. Khi tôi nói tôi ở bên bạn, chị gái thứ hai của tôi là người đầu tiên đồng ý. Cô ấy nói mỗi người đều có quyền theo đuổi người mình thích. Chị thứ hai đối với tôi là tốt nhất. Vậy.
Chị hai thực sự là tốt nhất cho bạn. Thảo nào chị hai là học sinh giỏi. Tầm nhìn và ý tưởng của anh ấy rất tốt. Cho đến khi tôi là một người đáng tin cậy. Sau này tôi phải cảm ơn chị hai nhiều hơn. Ngoại trừ chị thứ hai, ngươi còn phải cảm ơn tứ đệ. Anh ấy cũng ủng hộ chúng ta. Yên tâm đi, hai người này tốt tôi đều nhớ. Sau này tôi phát triển rồi, không bao giờ thiếu lợi ích của họ. Được rồi, đợi buổi chiều chúng ta đến công trường thăm anh trai của bạn. Đến lúc đó chọn như thế nào? Đến chiều, hai người liền đến công trường tìm được Từ lão thất. Chú ơi, chú là sư phụ của đại ca con. Bạn đánh giá cho tôi là em gái của anh ấy. Muốn giúp anh ấy chia sẻ áp lực, để anh ấy tập trung vào việc học. Tôi có sai không? Nhà ăn công trường này, tôi và Tiểu Khôn Ca hoàn toàn có năng lực. Nhưng ông ấy sống chết không làm cho chúng tôi. Bạn nói có anh ấy làm anh trai như vậy trước không? Mặt mọi người. Nhăn một cái nước mũi một cái nước mắt tố cáo. Cố gắng để những người này đều đứng về phía hắn. Cô bé, ngươi thật sự là em gái của đệ tử Tiểu Trần của ta sao? Chú ơi, con đúng là em gái của Chu Thần. Tôi còn có chị gái thứ hai và em Lúc trai. trước bởi vì mẹ tôi tên là Liễu Như Yên. Vì vậy, cha tôi đã lấy riêng cho chúng tôi Chu Liễu. Chu Yên cái tên này. Vì bạn là em gái của Tiểu Trần. Vậy bạn có biết anh trai bạn thích ăn gì nhất không? Bạn biết anh trai bạn mùa đông, mùa hè thường mặc hai bộ quần áo nào? Cô biết anh trai cô đã ở công trường 3 năm rồi. Một ngày phải làm bao nhiêu việc? Sư phụ mật không biểu cảm phát ra 3 câu hỏi liên tiếp chết trực tiếp ép Chu Lục hỏi. Không phải tôi đã chứng minh thân phận rồi sao? Ngay cả anh chị em trong nhà đều nói chi tiết ra. Sao anh không tin tôi? Nếu bạn là em gái của Tiểu Trần, có lẽ những câu hỏi đơn giản mà tôi đã nói, bạn có thể dễ dàng trả lời. Bây giờ bạn có thể nói. Chu Như lập tức cứng đờ. Hắn biết chị hai Chu Na thích ăn bít tết, tứ đệ thích ăn thịt béo, hắn thích ăn thịt bò, và tôi thường chỉ ăn phần còn lại của ba người họ. Tôi biết rồi, đại ca tôi thích ăn thức ăn thừa chúng tôi không ăn được. Quần áo là hai cái không có hoa văn. Đại ca nói quần áo thường xuyên giặt thoải mái. Tôi không biết anh ta làm bao nhiêu việc, nhưng anh ấy nói có sư phụ chăm sóc công việc rất dễ dàng, không mệt chút nào. Sau khi Chu Như cho rằng thân phận tự chính, mọi người trước mặt sẽ thay đổi thái độ, nhưng hắn phát hiện mọi người thậm chí còn mang theo không nhỏ thù địch. Cô bé, anh trai của bạn thích ăn thức ăn thừa mà bạn không thể không chịu ăn. Có thể các bạn ăn trước, bạn chưa bao giờ nghĩ về nó. Phải, cô bé, tôi là người ngoài, mọi người đều biết anh trai bạn thích ăn nhất là thịt nạc, là em gái của anh ấy, ngay cả chi tiết này cũng không biết. Cô không xứng đáng là em gái của anh ta. Nhìn xem bây giờ bạn mặc hầu như đều là mới. Còn anh trai cô, 3 năm nay anh ấy chưa bao giờ thay một bộ quần áo mới. Anh trai bạn không muốn mua cho mình sao? Mở miệng ra đi. Vô thức muốn phản bác, nhưng mà một chữ cũng không nói ra được. Cô gái, ngày tốt lành của bạn, tất cả đều là do anh trai bạn đổi lấy mồ hôi của gió thổi nắng. Bạn tự hỏi lương tâm của bạn có còn không? Cô đã làm gì cho anh trai cô? Gặp anh trai bạn ký hợp đồng nhà ăn công trường để kiếm tiền. Nghĩ đến việc cướp nhà ăn công trường, hãy để bạn trai của bạn làm. Khẩu tay của cô gái này giống như rẽ ra ngoài quá phải không? Lời của mấy anh trai công nhân, Chu Như một cái búa nặng đập mạnh vào mặt Chu Như. Ai bảo hắn là đại ca? Tôi không ép anh ta làm những việc đó. Sao lại nghĩ đó là lỗi của tôi? Trong nhà không chỉ có mình tôi chỉ muốn Tiểu Khôn Ca kiếm thêm chút tiền. Thân là đại ca Chu Thần hiến dâng một chút thì sao? Đối mặt với kết quả ngược lại mong đợi. Tâm lý của Chu Như lúc này đã sụp đổ. Hắn lập tức lộ ra khuôn mặt thật. Các ngươi cùng nhau bắt nạt một cô gái nhỏ của ta. Tôi muốn nói với lãnh đạo các bạn. Tôi muốn khiếu nại. Tôi muốn lãnh đạo sa thải tất cả các bạn. Con gái, con đi đi. Chúng tôi không chào đón bạn ở đây. Tôi muốn gặp lãnh đạo của các anh. Ngươi dám cười ta? Các ngươi dựa vào cái gì? Tất cả các người đều hôi thối. Thảo nào các bạn có thể làm việc với Chu Thần? Tất cả đều là một lũ khốn nạn. Đồ đáng xấu hổ. Ngay lúc này, cả đời tức giận mắng anh trai không? Chu Thần, tôi trực tiếp đi lên là một mục tiêu lớn. Mày dám đánh vợ tao? Cậu điên rồi. Nó là em gái anh. Mày giúp người ngoài thì mày cũng cút đi. Đừng bắt tôi làm thế. Ngay cả anh. Được rồi, họ Chu là bò của bạn. Châu Thần, anh dám đánh tôi. Ta Chu Như từ nay về sau không có người cái này. Tôi ghét anh. Tôi sẽ không bao giờ tha thứ cho anh. Sư phụ. Một tay bạn đánh thạch cao không tốt cuộn hương chống mũi. Tạm thời hút loại hương chống mũi đã hoàn thành này trước đi. Túi mềm núi bạch tháp. Con trai của bạn lãng phí. Một hộp này có giá 10 mấy đồng. Nhanh chóng lấy lại trả lại đi. Sư phụ, một người bình thường hút cái gì núi bạch tháp? Sư phụ, ngài nhận đi. Coi như đệ tử hiếu kính ngài được không? Nhưng cậu chỉ được phép mua lần này. Đừng lãng phí tiền nữa. Kiếm tiền không dễ. Giữ lại và mua cho mình một vài bộ quần áo đẹp. Sau này bạn cần nhiều chỗ để dùng tiền đây. Hiểu rồi, sư phụ. Đúng rồi, Trần. Tôi sẽ giới thiệu cho bạn. Đây là cháu trai lớn của tôi. Hắn tên là Từ Đại Long, con rồng đó. Chào anh Trần nhỏ của bạn. Chào anh Trần. Này. Từ Đại Long vừa ngượng ngùng gãi sau đầu. Một bên lộ ra nụ cười thật thà. Hình ảnh trong đầu tôi về đời trước Từ Đại Long nhanh chóng nhấp nháy. Đại Long cũng rất đáng thương, sinh ra với khuyết tật. Hành động không đặc biệt thuận tiện. Vì điều đó, cả đời chưa từng cưới vợ sinh con. Nhìn thấy Đại Long vẻ mặt ngượng ngùng, tôi cũng lập tức đi lên phía trước chụp mông hắn đi. Chân này chắc không phải là lúc chơi bóng rổ bị thương phải không? Không, tôi là con rồng bị thương khi nhảy múa. Ta là đệ tử duy nhất của chú ngươi. Sau này chúng ta sẽ là anh em. Đừng lịch sự với tôi. Ha ha ha, Từ Đại Long chỉ là cười ngốc nghếch thôi. Trên mặt càng xấu hổ. Sư phụ, người dự định sắp xếp như thế nào? Tôi định nói với lãnh đạo một xem chút. Có thể ở công trường không? Hãy để cậu bé Đại Long làm một số công việc dễ dàng hơn một chút. Chỉ là không biết, lãnh đạo có thể cho tôi mặt mũi này không? Từ lão thất lông mày nhíu chặt, hắn cũng không chắc chắn về yêu cầu này. Dù sao chân Đại Long chân không tiện, mà ta cũng nhìn ra được khó khăn của sư phụ. Lúc này mở miệng nói sư phụ. Tôi có một cách kiếm tiền, muốn mang theo Đại Long cùng làm. Ngươi để Đại Long xảy ra chuyện gì? Nếu Đại Long làm tốt, tôi hứa đấy,
Với việc kinh doanh này, Đại Long tương lai sẽ không bao giờ đói bụng, thậm chí dễ dàng cưới vợ. Thấy tôi nói nghiêm túc, sư phụ cũng là lập tức mở miệng hỏi đồ đệ. Cô không đùa với sư phụ à? Sư phụ, sao tôi có thể trêu chọc ngài? Tôi nghiêm túc đấy. Trước tiên tôi sẽ cho bạn biết kế hoạch của tôi. Balabella, đậu phụ hôi thối. Đậu phụ hôi thối gì? Cái quái gì vậy?